Bạn đã bao giờ nhìn thấy hình ảnh của Vạn Lý Trường Thành chưa? Đó là một bức tường siêu dài, nó dài dằng dặc, uốn lượn qua hết ngọn núi này đến ngọn núi khác. Nó giống như một con rồng đá khổng lồ nằm vắt ngang đất nước Trung Quốc. Ngày nay khi xây nhà chúng ta cần gì? Chắc chắn phải có gạch, cát, đá và đặc biệt nhất là xi măng. Cốt thép và xi măng là những chất keo dính mọi thứ lại với nhau. Không có xi măng thì nhà đổ ngay. Nhưng bạn biết không, Vạn Lý Trường Thành đã đứng đó hàng trăm năm. Nó trải qua bão tuyết, động đất và điều quan trọng là nó không đổ. Điều kỳ diệu nhất là người xưa xây nó mà không hề dùng tới bất kỳ một hạt xi măng nào cả. Thế nó mới hay. Vậy thì người ta dùng cái gì? Làm sao họ có thể làm được điều phi thường đó? Và bí mật nằm ở đâu? Trước tiên chúng ta phải hiểu một sự thật. Vạn Lý Trường Thành mà các bạn hay nhìn thấy ở trên TV hay trong ảnh chụp của khách du lịch hiện nay không phải là bức tường đầu tiên. Bức tường đầu tiên được xây từ rất lâu rồi, trước cả thời của Tần Thủy Hoàng, tức là hơn 2.000 năm trước. Sau này thì vua Tần muốn xây dựng một bức tường thật dài để chặn kẻ thù. Kẻ thù của họ là những người du mục cưỡi ngựa rất giỏi. Nhưng mà thời đó nghèo, kỹ thuật cũng thô sơ, người ta không có gạch đẹp hay là vật liệu xịn. Vậy họ dùng gì để xây? Họ lấy đất, họ nhặt đá, họ gom rơm rạ trộn vào cho dính và nện đất thật chặt để tạo thành tường. Nghe có vẻ thì cũng chắc chắn nhưng thực tế thì nó rất yếu. Trời nắng thì không sao, khi mà trời mưa thì vấn đề mới bắt đầu nảy sinh. Nước sông dâng cao, những bức tường đất này bắt đầu bở ra, đất gặp nước thì thành bùn, rơm rạ thì mục nát, thế là tường đổ, nó vỡ lở khắp nơi. Qua nhiều đời vua khác nhau người ta cứ xây rồi nó lại hỏng, sửa đi tốn lại, tốn bao nhiêu công sức mà tường vẫn không vững được. Điều này cho thấy nếu chỉ dùng đất và đá bình thường, bức tường không thể trường tồn được và nó cần một phép màu. Thời gian trôi qua, nhiều triều đại sụp đổ rồi đến thời của nhà Minh. Có một vị vua tên là Chu Nguyên Chương, ông là người sáng lập ra nhà Minh. Ông nhìn thấy những đoạn tường thành cũ nát từ thời nhà Tần để lại và biết rằng nếu cứ để như vậy đất nước sẽ không được an toàn. Chu Nguyên Chương quyết định phải làm lại, phải xây dựng một Vạn Lý Trường Thành hoàn toàn mới, to hơn, cao hơn và không bao giờ đổ. Vạn Lý Trường Thành mà chúng ta nhìn thấy ngày nay, dạo bước trên đó chụp ảnh, chính là bức tường được xây dựng và mở rộng chủ yếu vào thời nhà Minh, bắt đầu từ nửa sau thế kỷ 14 và hoàn thiện rõ nét nhất vào nửa cuối thế kỷ 15, tức là nó đã có tuổi đời khoảng trên dưới 600 năm. Nhưng thời nhà Minh thì cũng chưa có xi măng. Xi măng hiện đại phải đến hàng trăm năm sau mới được phát minh ra. Vậy Chu Nguyên Chương đã dùng phép thuật gì? Bí quyết của ông nằm gói gọn trong hai điều. Một là chất keo siêu kết dính đến từ nhà bếp và hai là luật lệ vô cùng đáng sợ. Bây giờ thì hãy xem cái bí quyết thứ nhất. Khi nói đến vật liệu xây dựng, bạn sẽ nghĩ đến cát, sỏi, đá, vôi phải không nào? Nhưng người Trung Quốc ngày xưa lại lấy cảm hứng từ nhà bếp. Bạn đã bao giờ ăn xôi chưa? Hay là ăn bánh chưng, bánh nếp? Bạn thấy gạo nếp rất dính phải không? Khi nấu chín gạo nếp rất dẻo, cơm nếp dính chặt vào tay xoa mãi mới sạch. Rửa sạch nồi sôi rồi cũng rất mệt vì nó bám chặt vào đáy nồi. Và chính điều này đã lóe lên một ý tưởng vĩ đại trong đầu những người thợ xây dựng ngày xưa. Họ đã sáng chế ra một loại vữa xây tường đặc biệt. Nó có tên trong tiếng Hán đó là nhu mễ sa tương, dịch ra tiếng Việt cho dễ hiểu gọi là vữa gạo nếp. Cách làm thì như sau. Đầu tiên là nấu cháo gạo nếp, thì họ sẽ lấy một lượng khổng lồ gạo nếp, đổ vào những chiếc nồi to như cái nong, nấu thật nhừ và thật kỹ, kiểu bà Tân Vlog. Nấu đến khi hạt gạo nát bét ra, tan thành một nồi gần như là một nồi súp đặc quánh, dính vào nhau rất là kỹ. Sau đó thì chuẩn bị vôi tôi. Vôi tôi là loại vật liệu xây dựng từ cổ xưa. Người ta lấy đá vôi nung lên, rồi tôi với nước, rồi trộn lẫn vôi tôi này với chỗ gạo nếp. Người thợ sẽ lấy cái nồi gạo nếp kia, siêu dính kia đổ trộn chung với vôi tôi và một chút đá vôi nghiền nhỏ. Họ nhào trộn hỗn hợp này thật đều, càng nhào nó càng dính vào nhau. Cuối cùng họ tạo ra một chất hồ nhão và trắng đục. Thế là xong, họ đã có trong tay một loại xi măng của thế giới cổ đại. Tại sao gạo nếp lại siêu phàm đến vậy? Ngày nay các nhà khoa học hiện đại đã mang những mảnh vữa ở Vạn Lý Trường Thành về phòng thí nghiệm để soi kính hiển vi. Họ phát hiện như thế này. Trong gạo nếp có một chất được gọi là amylopectin. Đây là chất tạo nên sự kết dính dẻo của hạt gạo. Khi chất dẻo của gạo nếp gặp chất cứng của vôi, chúng xảy ra một phản ứng hóa học tự nhiên. Sự kết hợp này tạo ra một siêu sức mạnh. Vôi giúp lớp vữa cứng lại như đá, chịu được sức nặng khổng lồ của những viên gạch xếp chồng lên nhau. Gạo nếp thì giữ lại cho lớp vữa có một độ đàn hồi nhất định, nó không bị cứng giòn dễ gãy. Hơn nữa, lớp vữa gạo nếp này cản nước cực tốt, mưa trút xuống cũng không thể thấm qua được lớp vữa này để phá hỏng gạch bên trong. Nó giống như một bức tường được bọc một lớp áo mưa tàng hình. Càng để lâu ngoài trời, hỗn hợp này càng cứng lại, kết chặt thành một khối không thể tách rời. Thật đáng kinh ngạc phải không? Chỉ từ những hạt gạo nếp nấu ăn hàng ngày kết hợp với trí thông minh, người xưa đã tạo ra một chất kết dính sống thọ hơn cả xi măng hiện đại, nhưng mà cũng hơi tốn cơm tốn gạo. Có vữa xịn rồi còn gạch thì sao? Nếu vữa siêu chắc mà gạch lại bở mục thì tường cũng sẽ đổ. Nên những viên gạch xây từ thời nhà Minh cũng là một kiệt tác. Người ta không dùng những viên gạch nung bình thường, họ làm gạch rất cẩn thận.
Đầu tiên, đất được chọn phải là đất tốt. Người thợ phải sẵn sàng lọc kỹ càng, loại bỏ hết sỏi to sạn cứng, chỉ lấy phần đất mịn nhất. Sau đó họ nén đất vào những khuôn vuông vức, nén thật chặt, chặt đến mức không còn khe hở không khí nào bên trong. Cuối cùng họ cho vào lò để mà nung trong lửa lớn. Kết quả ra lò là những viên gạch khổng lồ, cứng như thép, gạch cứng kết hợp với vữa gạo nếp dẻo dai. Đó là một sự kết hợp hoàn hảo, không gì phá nổi. Nhưng khoan, xây bức tường dài vạn dặm thì cần vô số thợ và có hàng chục vạn người tham gia xây dựng. Làm sao để bắt mọi người đều làm việc cẩn thận? Trộn gạo nếp rất mệt, nhỡ thợ lười mà làm ẩu thì sao? Nhỡ quan chức mà cắt tiền mua gạo nếp thì sao? Điều này dẫn chúng ta đến bí mật thứ hai, một bí mật nhuốm màu đáng sợ nhưng lại cực kỳ hiệu quả. Chu Nguyên Chương là một người rất nghiêm khắc. Ông xuất thân từ nông dân nghèo rớt vùng tơi, từng phải đi ăn mày. Nhờ tài năng mà lên làm vua. Vì từng sống khổ cực, bị quan lại chèn ép, nên khi làm vua, ông cực kỳ ghét bọn tham quan ô lại. Ông hiểu rằng Vạn Lý Trường Thành là một công trình tốn vô số tiền của. Nếu giao cho các quan lại mà kiểm soát không cẩn thận, họ sẽ ăn bớt vật liệu, họ sẽ bớt gạo nếp, bớt vôi, hay là dùng gạch dởm để bỏ tiền vào túi của mình. Thế là tường sẽ chóng hỏng. Để chặn đứng chuyện này, Chu Nguyên Chương đã ban hành một đạo luật vô cùng khắt khe. Nó giống như một bản hợp đồng sinh tử. Đạo luật như sau: trên mỗi một lô gạch được sản xuất ra, bắt buộc phải khắc tên những người chịu trách nhiệm, khắc tên người thợ tạo ra viên gạch đó, khắc tên người cai thầu, khắc tên cả vị quan chức triều đình chịu trách nhiệm giám sát khu vực đó. Mọi cái tên đều được đóng dấu rõ ràng trên gạch, chữ nổi rành rành và không ai chối cãi được. Và phần đáng sợ nhất là lúc nghiệm thu công trình. Khi một đoạn tường được xây xong, triều đình sẽ cử những thanh tra đặc biệt đến kiểm tra. Cách họ kiểm tra rất bạo lực và đơn giản. Họ mang theo một cái búa sắt rất to, lấy búa nện hết sức bình sinh vào bức tường vừa xây. Bịch bịch bịch, chuyện gì xảy ra? Trường hợp 1, búa mà đập vào tường sứt mẻ một chút ít, gạch không vỡ, lớp vữa gạo nếp vẫn dính thì chúc mừng, đoạn này đạt tiêu chuẩn rồi. Những người thợ và quan chức được khen thưởng hoặc ít nhất là không bị sao cả. Trường hợp 2, nếu mà búa đập một cái mà viên gạch vỡ nát hoặc mảng tường rụng là tả xuống đất, lỗi này chứng tỏ là làm gạch đều, vữa trộn thì thiếu gạo nếp. Lúc này thanh tra sẽ cúi xuống nhặt viên gạch vỡ lên, đọc cái tên khắc ở trên đó, thế là xong. Áp lực tạo nên sự hoàn hảo. Bạn thử nghĩ mà xem, đặt tính mạng của mình và cả gia đình lên một viên gạch, ai mà làm ẩu, ai dám ăn bớt một bát cháo gạo nếp, ai dám nung gạch khi mà chưa đủ lửa? Không ai dám cả. Nỗi sợ hãi đã biến những người thợ thành những người thợ tỉ mỉ nhất trên thế giới. Giờ thì bức tường đã xây xong, đẹp đẽ, uy nghi và vững chắc. Nhưng 600 năm là một quãng thời gian rất dài, trái đất không đứng yên. Suốt 6 thế kỷ, Vạn Lý Trường Thành đã phải chịu đựng những thứ gì? Đầu tiên tất nhiên đó là mưa gió bão bùng. Nơi xây dựng Vạn Lý Trường Thành có địa hình hiểm trở, gió rít quanh năm, mưa tuyết lạnh buốt vào mùa đông, mưa rông tầm tã vào mùa hè. Nước là kẻ thù số 1 của mọi công trình kiến trúc. Nước thấm vào kẽ nứt sẽ phá hủy từ bên trong. Nhưng vữa gạo nếp lại có tính chống thấm nước rất giỏi. Lớp vôi và tinh bột hòa quyện thành một lớp khiên bảo vệ. Nước mưa trượt qua bề mặt gạch, không len lỏi vào trong được. Bên trong lõi tường luôn khô ráo và an toàn. Thứ hai đó là động đất. Trung Quốc là đất nước hay xảy ra động đất. Ở đất dưới chân rung lắc mạnh sẽ khiến các tòa nhà nứt toác. Vạn Lý Trường Thành cũng trải qua nhiều trận động đất mạnh. Nhưng thay vì vỡ nát, bức tường lại nhún nhảy theo nhịp điệu của mặt đất. Độ dẻo của tinh bột gạo nếp đã hấp thụ lực rung, giữ cho các viên gạch dính lấy nhau. Càng rung, chúng lại càng ép chặt vào nhau hơn. Và thứ ba đó là sự xâm lấn của cỏ cây. Thường thì ở các di tích cũ, hạt giống bay tới, rễ cây đâm xuyên qua tường và làm vỡ gạch. Nhưng vữa gạo nếp thời Minh cứng đến mức không một loại hạt cỏ dại nào có thể nảy mầm và đâm rễ qua lớp vữa đó được. Trừ những chỗ quá cũ hỏng do chiến tranh, còn lại bề mặt tường rất sạch sẽ, không cho rễ cây có cơ hội để phá hoại. Khoa học cũng chứng minh rằng lớp vữa vôi và gạo nếp càng để lâu trong không khí càng xảy ra quá trình vôi hóa. Hút khí carbonic trong không khí, lớp vữa biến thành đá vôi thực sự. Tức là qua hàng trăm năm, hỗn hợp nhân tạo đó đã từ từ hóa thành một khối đá tự nhiên khổng lồ. Tuổi càng cao, tường càng cứng, thách thức mọi giới hạn của thời gian. Và đó chính là bí quyết để giúp cho Vạn Lý Trường Thành đứng vững suốt hàng trăm năm qua. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.